mình sẽ mời các bạn tham gia cùng với mình một cái sự kiện thả một cái cá thể rắn hổ chúa rất là lớn về với môi trường tự nhiên. Giới thiệu với các bạn, đây là anh Trung. Anh Trung thì giúp đỡ mình rất là nhiều trong các cái lần tái thả, ví dụ như là lần tái thả con rắn hổ chúa 21 kg lần trước á, mình có... Hello các bạn, lại là mình với anh Trung đây. Nói chung lần tái thả động vật hoang dã nào thì hầu như là mình cũng mời anh Trung đi cùng hết á. Thì mình thì ai cũng biết rồi đúng không? Anh Trung thì chắc mọi người ai cũng biết rồi đúng không? Hello các bạn, lại là mình với anh Trung đây. Chắc hôm nay các bạn thấy anh Trung có gì khác không? Hello các bạn, lại là mình với anh Trung đây. Chắc hôm nay các bạn thấy anh Trung có gì khác không? Đang làm việc ở trên cơ quan, mình gọi bàn giao để tái thả rùa nên là anh Trung mặc đồ đang làm việc ở trên cơ quan để đi thả rùa luôn. Cái vị trí này thì hôm trước anh thả một bạn rồi đúng không anh? Đúng rồi, nhưng cuối cùng cách đây thì chắc là tháng trước dịch kìa thì có thả một bạn xuống đây rồi, mà đợt đó có dự đoán là khả năng là một cá thể đực. Dạ. Ê, con bạn này cái anh hôm mà Nhàn chở xuống dưới em thì đẻ ra 3 quả trứng, xong rồi một quả trứng thì bị bể, còn 2 quả trứng thì em để ấp rồi. Em thấy bắt đầu hình thành cái phôi ấy, nó nổi lên một cái bóng trắng. Thì tại vì khi mà Nhàn hỏi đưa cái thông tin mà cứu hộ con rùa này thả con rùa này thì hỏi là cái con đưa vô vị trí đợt trước, bởi vì đó là cũng là cái nguyện vọng của cái người mà giao. Dạ. Thì nói thêm với mọi người là con rùa này không phải là của mình mà là của bạn Nhàn. Bạn Nhàn thì trước đây đã thả một bạn rùa rồi, xong rồi đợt này thả nữa. Thì bạn rùa này á, xuất phát từ đâu thì lát nữa mình sẽ nói thêm về cái bạn rùa này cho mọi người biết. Thì cái vị trí này là hồi trước đã thả một bạn rùa đực rồi anh Trung nhỉ? Nó bưng nặng quá, nó nói hơi đuối sức đúng không? Tại vì bạn rùa này to lắm anh, chắc phải tầm hơn 10 cân, 10-12 kg. Ok, thế thì anh em mình đi xuống đầm đi anh ha. Cái vị trí này thì em thấy sinh cảnh đúng như kiểu là của rùa luôn anh. Tại vì ở đây thì thường mình đi vào những cái thời điểm mà thích hợp thì vẫn thường xuyên xuất hiện rùa ở đây. Với thứ hai nữa là cái khu vực này thì mình đã từng tái thả một số cái loại rùa mà rùa đầm với rùa nước ở dưới này. Bởi vì cái chỗ này thì nó hầu như là không có cạn nước. Dạ, đây là một cái khúc suối à anh? Khúc suối. Thì cái chỗ này là một cái đầm mà ngày xưa đầu tiên thì dự định là đắp để giữ nước phòng cháy. Dạ. Nhưng mà sau khi mà có một số anh kiểm lâm thì phát kiến ra là ngăn cao lên để mình tận dụng nước mùa mưa để phát điện. Dạ, là cái bờ đập bên kia đó mọi người, thì vào mùa mưa hoặc là mùa nước lên cao thì bên kia nước sẽ dâng cao lên chảy và sẽ có một cái hệ thống phát điện. Tại vì ở trong này điện không thể vào tới được nên là anh em đều phải sử dụng bình ấy, năng lượng mặt trời. Với lại trước đây thì là dùng bình anh nhỉ? Trước đây dùng máy nổ xong chạy dầu. Dạ. Thì bây giờ là cái kia là cái hệ thống điện chạy bằng tua bin nước. Nhưng mà đang là mùa khô nên là cái hệ thống đó đang không chạy nữa. Thì bây giờ anh em mình sẽ thả cái bạn rùa này. Các bạn thấy mình lời không? Đi thả rùa xong rồi rùa chưa bàn giao cho anh Trung thì đã bắt đầu đẻ trứng rồi. Thành ra lời 2 quả trứng anh Trung. Thường ở mấy cái suối quanh đây này thì thỉnh thoảng anh em đi rừng ấy thì cũng phát hiện một số cái tổ rùa. Dạ, wow. Bởi vì là anh em thường là hay có đi, nó không phải cố tình mình đưa lên nhưng mà giống kiểu những cái con khác nó săn á. Dạ. Xong bắt đầu bới lên thì lòi ra, thì anh em đi tuần rừng gặp thì thường là hay không biết trứng gì hết. Dạ. Thì cứ hay chụp hình về là nhắn hỏi là trứng gì. Dạ. Thì hỏi rất nhiều chuyện, có những cái mà nhìn qua thì nó dễ lắm, giống mấy trứng mấy bò ném bự này. Dạ. Với thứ hai là nó gọi là hình bầu dục á. Nó đều 2 đầu, thành ra là mình dễ nhận này. Còn một số loại rùa cạn á thì nó hơi khó nhận một tí và nó nhỏ hơn đúng không? Nó rất dễ lẫn lộn với trứng của mấy cái con bò sát khác. Dạ. Thành ra là những cái gì mà thì anh em cũng hay gặp dọc suối này. Dạ. Đây là một con suối khá dài. Nó nếu như mà tính cái nguồn của nó
là nó phải đến tận qua bên Phú Lý và lên đến gần tới đỉnh dốc lận. Nếu mà tính con suối Nứa, đây là suối Nứa này, Dạ. thì chiều dài của nó là khoảng tầm 10 cây số. 10 cây số. Thành ra nước ở Wow. đây rất nhiều, đến mùa rất nhiều. Dạ. Không bao giờ bị hết nước anh nhỉ? Đúng rồi, tức là ở cái suối ở trong này ấy thì hầu hết 100%, trừ cái suối Mã Đà lớn nhất là Dạ. nó có nước quanh năm. Còn tất cả 100% cái suối ở trong này là suối cạn. Dạ. Tức là nó chỉ có nước vào mùa khô, mùa mưa thôi. Đến mùa khô là bắt đầu nó hết nước. Dạ. Dạ. Thì cái đầm này là một trong những cái đầm mà ngăn lại để mình trữ nước lại thôi. Bởi vì Dạ. trong công tác phòng cháy với tất cả những cái việc liên quan thì mình phải trữ nước lại. Mình phải chủ động được cái nguồn nước Đúng để rồi. mà phòng cháy chữa cháy anh nhỉ? Thì nếu mà cái hồ này, nếu như khi mà cái mùa nước cao nhất á, là nó tính ra nó phải 2-3 hecta lận. Bởi Wow. vì nó nằm theo suối đi lên ở phía trên. Dạ. Dạ. Bởi vì giống như một cái đập thủy điện ngăn cái suối lại mà. Thì bắt đầu nước nó sẽ dâng rộng Nước sẽ lên dâng rộng cao ra. nữa anh nhỉ? Nhưng mà đến cái cuối mùa này thì từ dọc suối đây nó còn khoảng tầm 2-3 sào thôi, tức là Dạ. 2-3 ngàn mét vuông thôi. 2-3 ngàn mét vuông nước, nhưng mà nó sẽ có những cái lạch nhỏ để chảy ngược lên phía Đúng bên trên kia anh nhỉ? Nó sẽ có rất nhiều cái lạch suối nhỏ đi ăn theo đường xương cá đi qua hai bên. Dạ. Đó, vậy các bạn yên tâm ha. Đây là một cái sinh cảnh không bao giờ bị hết nước. Rồi đầm mà nó có cả các cái loại cỏ nước nó mọc ra như thế này này. Phía bên kia còn có cả rau muống nữa, nên là các bạn yên tâm. Thì bây giờ mình mở ra, tại vì em thì em cũng không có rành về rùa lắm, nên là anh Trung định danh giúp em với. Dạ. Bọn này chắc là mở đơn giản thế này. Đâu Dạ. có sợ giống rắn đâu mà nó cắn. Dạ. Với lại rùa Việt Nam thì chỉ có 26-27 loài anh ha. Nên là cũng không có khó lắm. 27 loài, nhưng mà cái rùa cạn với rùa nước nó là ít, số lượng ít nữa. Nó tính cả rùa biển rồi rùa tùm lum tà la này. Dạ. Ây da, bà này cũng khá là to. Sáng nay chợ cũng khá là chật vật. Rất mát. Dạ, mát. Đang ngủ à? Anh Trung kiểm tra sức khỏe sơ bộ giúp em với, tại vì em thì Ở đây là một con rùa răng hả? dạ. Rùa răng đen đúng không anh? Hình như là miền Tây gọi là càng đước anh nhỉ? Dậy bí. Bự ghê anh. Nhìn vào cái phần móng này thì có lẽ là người ta trước đây người ta nuôi bằng bể xi măng anh ha, nên là cái phần móng này nó mòn lại anh. Nếu mà cùng Cũng tùy đúng không? cũng tùy thôi. Bởi vì là nếu mà nó sống ở những cái khu vực mà nó đào bới nhiều mà gặp đất sỏi kiểu này kia thì nó chà thì nó cũng sẽ là bị mòn. Dạ. Và thứ hai đây là nó mòn không có đều, thành ra cũng không phải là bể xi măng. Còn này Dạ, có khả dạ. năng là bắt tự nhiên. Dạ. Với lại cái phần mai với phần ấy nó cũng không có được mịn lắm anh ạ. Thì những cái tổn thương này đa phần là nó tác động bởi tự nhiên này. Dạ. Nó bị ăn bởi các cái vi nấm với các vi sinh vật này. Dạ. Hồ con này cũng khá nhiều tuổi đấy. Khá nhiều tuổi đúng không anh? Nhìn em thấy các cái vòng sinh trưởng nó quá là nhiều luôn. Anh Trung xoay lên phía bên trên để cho bạn cameraman quay để cho các bạn xem video các bạn. Ây da. Đây hả? Dạ. Bạn cameraman quay được gần mặt bạn rùa không? Lúc bạn Nhàn với lại bạn của Nhàn bàn giao thì chắc cũng đã chuyển thông tin cho anh rồi anh Trung. Đúng rồi. Bạn rùa này thì một bạn rất thân của Nhàn, trên quá trình đi làm về thì thấy người ta bán bên đường. Yeah. Sau đó thì bạn mới muốn là tái thả và mua con bạn rùa này về để thả về tự nhiên, với bạn thấy tội quá. Thành ra là bạn mới liên hệ với Nhàn là bây giờ muốn mua con rùa này về thì sẽ thả ở đâu. Yeah. Thành ra Nhàn mới điện lên cho anh là hỏi là bây giờ có một bạn rùa răng giống cái loài đợt trước thả thì bây giờ trên này có tiếp nhận được không? Yeah. Thì bảo là ok, trên này rất là welcome cái vấn đề mà chúng ta tái thả này. Yeah. Thành ra là Nhàn khi nhận được thông tin thì Nhàn báo lại cho cái bạn kia, và bạn kia đã bỏ tiền ra để mua bạn rùa này về. Yeah.
Thì khi mà mua con rùa này về thì cũng có nói nhàn là nói bạn kiểm tra xem nó có bị thương hay là cái vấn đề gì không. Dạ. Bởi vì là mình sẽ hai phương án, nếu như nó bị thương nặng hoặc là có vấn đề gì thì mình cần phải cứu hộ nó trước. Dạ vâng ạ, phải chăm sóc trước khi tái thả. Thì nhưng mà bạn cái bảo là không có thấy chảy xước, không có gì hết, thì bây giờ lên đây kiểm tra thì đúng là con rùa này rất là khỏe mạnh bình thường. Đó. Thì cái bạn rùa này là được xuất phát từ đó. Dạ. Ủa anh ơi, nhưng mà ở Việt Nam thì có 26, hình như đến thời điểm hiện tại là khoảng 26, 27 loài anh nhỉ? Nhưng mà với cái cá thể mà rùa răng đen mà lớn như thế này này, nếu mà những cái người mà buôn bán mà người ta hay để những cái cục gạch xong rồi người ta để con rùa lên trên cục gạch để người ta bán, thì cái hành vi đấy có vi phạm pháp luật không anh? Thì tất cả các loài động vật ở Việt Nam bây giờ mà buôn bán cái này kia nó nằm trong đều nằm trong cái cấm của pháp luật hết. Thì những cái hành động mà chúng ta bán công khai động vật hoang dã này thì đều là vi phạm pháp luật. Cái mức độ xử lý nặng không anh đối với rùa mà điển hình là rùa răng đen như thế này ấy? Thì hiện tại thì cái mức xử phạt đối với những cái loại cá thể rùa mà đối tượng cụ thể rùa răng đen thì không nhớ được cái mức phạt bao nhiêu. Nhưng mà thường mà đối với các hành vi mà vận chuyển này, tức là săn bắt, vận chuyển, tàng trữ hay là buôn bán động vật hoang dã thì đều phạt. Và nhẹ thì là phạt hành chính. Còn nếu mà nặng thì có thể là truy cứu trách nhiệm hình sự. Thì theo cái mức độ tổn hại và cái giá những cái con rùa này nó nằm ở cái mức độ nào. Đối với loại 1B thì nó sẽ là rất nặng, bởi vì đa phần sẽ là phạt hình sự. Còn mà những cái loài mà nó 2B thì sẽ là tùy theo mức độ, người ta sẽ xử phạt hành chính hoặc là có những cái biện pháp cưỡng chế hoặc là xử phạt khác. Như các bạn biết rồi đấy, rùa ở trong tự nhiên thì không còn nhiều nữa, và như các bạn đã biết thì hầu như đa số các loại rùa ở Việt Nam thì đều được bảo vệ rất là gay gắt luôn nha. Vì vậy nên là nếu mà các bạn mà thích nuôi một con rùa hoặc là các bạn có ý định nuôi một con rùa thì các bạn nên nuôi các cái loại rùa cảnh ngoại nhập hoặc là các cái loại rùa phổ thông ngoại lai, ví dụ như rùa tai đỏ. Nó là cái vấn đề giải pháp, chứ còn về đối với các cái loại rùa tự nhiên của Việt Nam như thế này, ngoài cái việc mà các bạn bị phạt hành chính ra, các bạn còn bị truy cứu. Nói chung là tốt nhất các bạn đừng có đụng vào mấy bạn rùa này, cực kỳ phiền phức luôn. Và bây giờ tất cả các cái tổ chức bảo tồn đều rất là quan tâm đến rùa anh nhỉ. Và khi mà nó xảy ra một cái vấn đề gì liên quan đến pháp lý rùa như thế này thì các tổ chức sẽ vào cuộc và theo sát cái vụ việc đó, nên là nói chung là phiền phức kinh khủng. Đúng rồi, nó sẽ rất phiền phức cho các bạn nếu mà các bạn là trực tiếp nuôi nhốt hoặc là mua bán, hoặc là các bạn gián tiếp tiêu thụ thì là một trong những cái nó sẽ bị vi phạm pháp luật. Những điều đó thì chúng ta không nên, bởi vì nó sẽ gây nên những phiền phức mà chúng ta không nên dính vào đó. Như các bạn đã biết rồi đấy, nhiều khi cái mục đích của mình chỉ là mình thấy các bạn rùa đó dễ thương quá, thấy bạn bị bán ở ngoài đường thương quá, rồi các bạn mua về các bạn nuôi, thì các bạn vô tình các bạn vi phạm pháp luật và các bạn không biết luôn. Mà đặc biệt với rùa thì mệt mỏi kinh khủng ha. Vậy thì thông qua cái nội dung này thì cảm ơn bạn Nhàn và bạn của Nhàn. Mình cũng không biết bạn của Nhàn luôn, nhưng mà có dịp thì mình sẽ mời bạn đi cà phê, tại vì mình được 2 quả trứng của bạn rùa này rồi. Thì khi nào mà hai con rùa con nở ra thì mình sẽ đem xuống đây mà thả tiếp. Cảm ơn Nhàn và bạn của Nhàn. Cảm ơn anh Trung đã tạo điều kiện để cho anh em mình phơi nắng nãy giờ. Vậy thì chắc bây giờ cũng hoàn thành công việc của nội cuối cùng. Và mình chia sẻ thông tin cho các bạn biết về mục đích, về cái nguồn gốc, về cái mục đích của cái việc tái thả này rồi. Thì bây giờ thế là hai anh em mình sẽ tái thả đây. Đúng rồi. Bạn rùa này thấy cái đầm nãy giờ rất là nhoi để mà muốn bò xuống dưới đầm rồi đó. Nhưng mà đang bị giữ lại để đưa thông tin, thành ra là bạn đang hơi cáu. Ok. Rồi, bây giờ mình cho nó tự do ha. Rồi, ok. Bạn rùa cũng nắng mà anh em mình cũng nắng luôn. Rồi, đi về nhà đi, về nhà đón Tết đi. Đây là bạn thứ 3 rồi anh nhỉ? Đúng rồi, đây cái vị trí này thì mình thả cái nhóm rùa răng này là bạn thứ 3. Thì 2 bạn trước có một bạn là 8 kg và một bạn thì cùng khoảng 6 kg. Thì mình thả nói chung là không cùng một thời điểm, nhưng mà thả cách nhau một thời gian khoảng tầm 2-3 tháng gì đó. Anh ơi, nhưng mà bạn ấy ở kia mắc cỏ không anh? Hay là mình chuyển bạn ra phía này để cho bạn đang uống nước hay sao? Thường cái sức khỏe của nó với sức mạnh này thì cỏ nó không sinh ra gì đâu.
đang uống nước rất mạnh. Thực ra là với một cái cá thể lớn như thế này, nhưng mà khi mà đã ẩn mình vào trong những cái lớp cỏ nước như thế này rồi thì rất là khó để tìm. Các bạn coi kìa, rất là khỏe luôn các bạn. Bạn rùa đó bạn có thể rẽ cỏ ra để chui xuống luôn. Thì sát bên đây là trạm kiểm lâm nha các bạn, nên là các bạn yên tâm về cái việc mà bạn rùa này sẽ được bảo vệ. Ở đây thì chỉ có một tuyến đường vào ra duy nhất thôi, và đây là thuộc quản lý của trạm kiểm lâm. Thì các anh em ở ngay gần đây, cách đây chưa đến 300 mét. Trên 300 mét. Và cái khu vực này là có cái bảng ngoài đó, không cần sự là không được vào khu vực này. Đây là nếu như trên diện tích của trường thì đây là khu vực mà nằm trong vùng lõi, vùng bảo vệ nghiêm ngặt. Đây là vùng lõi của khu bảo tồn, nên là nếu mà không phận sự các bạn bước vào đây là các bạn có thể đã bị phạt hành chính rồi đấy. Vậy thì bây giờ anh em mình rút đi anh nhỉ, nắng quá trời nắng rồi. Tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các nội dung tiếp theo. Ok.